Nửa đêm dậy, một đôi giày vải đỏ được đặt dưới giường bệnh tôi. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi chụp ảnh gửi đến nhóm bệnh nhân hỏi ai bị mất giày. Đặt ở chỗ y tá tự đến nhận. Nhưng giường 12 nhắc nhở tôi rằng ma mới thừa nhận đây là giày âm tà. Có người từng nghĩ đến truyền bệnh cho bạn để bạn chết thay. Nửa đêm, tôi không khỏi run rẩy. Nghĩa là sao? Bệnh gì? Chết vì cái gì? Lúc đi vệ sinh vừa lúc đi ngang qua trạm y tá. Không có ai bên trong, tôi tiện tay đặt giày lên bàn. Thông tin giường 12 lại gửi đến rồi. Cậu đã chạm vào giày. Giày bị chạm vào sẽ nhận chủ. Ngày hôm sau bị bệnh. Từ nhiễm bệnh đến phát bệnh chỉ mất 1 tuần. Đến lúc đó mọi thứ sẽ muộn. Tôi vô thức nhìn đồng hồ. Hơn 11 giờ rồi. Trong lòng cảm thấy xui xẻ, đang muốn hỏi anh ta. Các bệnh nhân trong nhóm lại náo nhiệt. Còn không cho người ta ngủ à? Kể chuyện ma trong bệnh viện không phải là một người đồng chí tốt. Đôi giày vải đỏ này rất hợp lễ hội, nhìn kiểu dáng giống như người lớn tuổi thích đeo. Có phải ông bà nào đi nhầm phòng không? Người không liên quan chạm vào tự nhiên không sao. Nhưng đôi giày này sau khi thay máu của người chết mới chuyển sang màu đỏ, dùng đế của người chết thay làm giày. Ý nghĩa thì khác. Dương 12 tiếp lời tôi. Bên trong giày có đệm giày màu đen không? Dưới đệm giày có chữ viết không? Ngoài ra, cậu có chắc là tối nay giày mới xuất hiện không? Nhìn những lời kỳ lạ này, tôi nghi ngờ giường 12 có lẽ là một bệnh nhân bị thương đầu. Phát điên giữa đêm, tôi không trả lời. Đi vệ sinh xong thì về phòng bệnh. Nhưng tôi đẩy cửa phòng bệnh ra, lại phát hiện đôi giày đỏ đáng lẽ phải để trên bàn. Một lần nữa đặt gọn gàng dưới giường của tôi. Tôi nổi da gà. Sao đôi giày này về đây được? Tôi vừa định đưa tay vứt giày đi, nhưng nghĩ đến lời nói của người giường 12 lại rút tay lại. Tôi lại chụp một bức ảnh gửi đến nhóm. Với giày chữ tự quay lại rồi. Đã nói rồi, đây là giày âm bộ. Thừa nhận chủ tự nhiên sẽ không bỏ qua cho bạn. Nhân tiện, gần đây chân bạn có bị thương không? Bây giờ đế giày có bị rách một lỗ không? Trong nhóm lại náo nhiệt. Càng nói càng đáng sợ. Tôi ở phòng đơn. Thật sự muốn đi tiểu. Đôi giày bị thủng tôi đã từng đi. Nó không khác gì việc đeo bảng bấm huyệt. Như vậy có thể ra ngoài đi dạo một vòng, chứng tỏ sức khỏe tốt, không cần nhập viện nữa. Ở tầng này của chúng tôi, có thể có một nửa số người bị thương ở chân. Tôi là một trong số đó. Tôi bị tai nạn xe hơi, tay chân đều bị thương, nhưng tay chân đều bị băng bó. Một cái nhìn là có thể nhận ra chỗ bị thương. Đối với các lỗ trên đế giày, không phải là lỗ trên đế giày. Thật ra là đôi dép này của tôi vốn có một cái lỗ. Những đồ dùng hàng ngày này về cơ bản đều là mua ở siêu thị nhỏ ở tầng dưới. Cho nên nói, trong tòa nhà này tạm thời nằm viện và mua dép lê. Hầu hết là cái này. Chỉ cần sử dụng 2 bằng chứng mơ hồ này, cứ phán đoán tôi là kẻ chết thay. Quả thật còn có chút xa vời. Dương 12 thấy tôi vẫn im lặng. Biết được sự do dự của tôi, nếu không bạn mở miếng đệm giày ra xem đi. Bên dưới có chữ. Nhìn xong bạn có thể xác định xem có phải là giày âm bộ không. Dù sao thì bạn cũng đã chạm vào giày rồi. Không sao đâu. Tôi có chút sợ bẩn, không dùng tay trực tiếp lấy đồ của người khác. Vừa rồi tôi đặt giày lên bàn, cũng là đặt một túi nhựa sạch trên đó. Cách đó mới nhặt giày lên. Thực ra chưa bao giờ thực sự chạm vào giày. Dương 12 thúc giục tôi. Thấy chưa? Tin tôi đi. Tôi trả lời. Có phương pháp xác minh nào khác không cần chạm vào giày không? Dương 12 thật bất ngờ. Vậy là bạn vẫn chưa chạm vào giày? Lạ thật. Giày âm bộ không nhận chủ, sao lại nhắm vào bạn không buông? Nhân tiện, giường số 2 bạn ở chắc không phải là phòng đơn phải không? Tầng này chia làm 2 khu. Ngoại trừ 16 đến 21 giường là phòng đơn, phần còn lại đều là mô hình 3 giường 1 phòng. Tôi đương nhiên không sống một mình, vậy thì còn một khả năng nữa. Một người nào đó trong phòng của bạn đã lấy nó cho bạn. Đây là đôi thứ 2. Mắt tôi hướng về phía giường số 1 và 3 đang ngủ. Trong lòng không khỏi phát lạnh. Nhưng giường số 12 không biết là tôi và người giường 1 và giường 3 không phải là người lạ. Họ là bạn học của tôi. Hơn nữa là bạn có mối quan hệ tốt. Chúng tôi đã ở trong cùng một chiếc xe. Kết quả là tai nạn xe hơi. Dương 12 rõ ràng không biết mối quan hệ này của chúng tôi. Tiếp tục giải thích cho tôi vai trò của giày âm bộ thực ra là bệnh của người chủ trước. Chuyển sang chủ nhân tiếp theo. Bạn thường ở với bệnh nhân cùng phòng. Bạn có thấy ai trong số họ có gì không khỏe không? Tất nhiên, ý tôi không phải là chấn thương. Bình thường Miểu Miểu và Viên Viên sức khỏe đều tốt. Tôi thực sự không thấy có gì lạ. Tôi nói với giường 12, cả 2 bệnh nhân đều không thể di chuyển vì chấn thương. Những cái khác không thấy có gì bất thường. Không có bệnh, điều này không khoa học. 12 giường tiếp tục nghĩ cách. Giày đi bộ trước khi hình thành. Người nuôi giày phải mang đủ 12 tiếng.
Bạn có thể xem bệnh nhân ở cùng bạn. Chân của ai phù hợp với kích thước của đôi giày này. Cẩn thận đừng để bị phát hiện. Nửa đêm dậy, có một đôi giày vải đỏ dưới giường bệnh của tôi. Tôi chụp ảnh gửi đến nhóm bệnh nhân hỏi ai bị mất giày. Đặt ở chỗ y tá tự nhận. Dương 12 lại nhắc nhở tôi, quỷ mới nhận, đây là giày âm hộ. Có người từng nghĩ đến truyền bệnh cho bạn, để bạn chết thay. Trên giày vải này cũng không có in kích thước. Tôi cũng không dám dùng tay cầm giày, cho nên chỉ có thể mạo hiểm đến dưới giường của Miểu Miểu và Viêm Viêm, so sánh với giày của chính họ. Tôi đến bên giường của Miểu Miểu, ngồi xổm xuống dùng tay kéo dưới gầm giường một lát. Cuối cùng cũng tìm thấy giày thể thao của cô ấy, lấy ra một cái và đặt nó dưới giường của tôi. Tôi lại đến giường 3, thấy Viêm Viêm, toàn thân đều được trùm trong chăn. Tôi cũng nhanh chóng kéo dưới gầm giường của cô ấy, nhưng không sờ được gì. Tôi mở điện thoại ra, với ánh sáng yếu của màn hình, xoay một vòng dưới gầm giường. Trống rỗng. Trong khi tôi đang tập trung tinh thần, một giọng nói vang lên trên đầu tôi, Tiểu Mạc. Cậu đang làm gì vậy? Viêm Viêm có chút khó hiểu nhìn tôi. Tôi sờ mũi, nhanh chóng bịa lý do. Sáng nay tớ bị mất một cái kẹp tóc nhỏ, cũng không tìm thấy nữa. Lúc sáng không phải giúp cậu đi vệ sinh sao? Tớ nghĩ có lẽ nó rơi gần giường của cậu rồi, cho nên đến tìm. Viêm Viêm nửa tin nửa nghi ngờ, nhìn đồng hồ, 11 giờ dưới đêm tìm kẹp tóc. Đúng vậy, hơi mất ngủ. Tìm việc gì đó để làm. Viêm Viêm có chút bất đắc dĩ. Được rồi, người được tự do hành động có thể làm bất cứ điều gì mình muốn. Ha ha, vừa lúc cậu tỉnh rồi, tôi uống nhiều nước vào buổi tối. Vậy thì phiền cậu giúp tớ đi vệ sinh đi. Viêm Viêm, tính cách bất cẩn. Tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm, không vấn đề gì. Tôi đưa cậu ấy lên xe lăn. Nhìn đôi chân được băng bó giày của cô ấy, tôi mới nhận ra, mình vừa đi tìm giày của cậu ấy thật ngu ngốc làm sao. Đôi chân này còn không đi được, còn đi giày gì nữa. Sắp đến kỳ thi tuyển sinh đại học rồi, chân đâu cậu thì không bị thương đâu. Ở bệnh viện cậu cũng phải học tập. Nếu cậu không đứng lên được, tớ đẩy cậu vào phòng thi, không phải còn có suất tuyển thẳng sao? Không biết trường học có phải vì tớ đáng thương không? Tặng không cho tớ, tôi không trả lời. Ngủ sớm đi, nghỉ ngơi nhiều vết thương mới có thể tốt hơn nhanh hơn một chút. Viên Viên nằm trên giường thì thầm với tôi. Cảm ơn, Tiểu Mặc. Cảm ơn vì đã chăm sóc tớ, con có thể thay tớ. Cậu ấy muốn nói lại thôi. Tôi đợi một lát, phát hiện cậu ấy cũng không muốn tiếp tục nói tiếp. Vì vậy, tôi đã kéo chăn của cậu ấy. Ngủ đi, chúng ta không cần phải nói chuyện này. Dưới giường tôi còn để giày của Miểu Miểu. Tôi đặt giày thể thao bên cạnh giày vải màu đỏ. Thấy giày thể thao lớn hơn nhiều so với giày vải. Xem ra đôi giày vải kỳ lạ này không phải của Miểu Miểu. Tôi mở điện thoại ra, phát hiện trong nhóm lại có rất nhiều tin tức. Tôi phải nhắc nhở bạn về sự tà ác của đôi giày. Dùng nó mặc dù có thể đem cái chết cho người khác, nhưng người nuôi giày cũng không dễ dàng. Đầu tiên, sau 12 giờ đi đôi giày này, bề mặt bàn chân chắc chắn sẽ bị xói mòn bởi khí âm của giày, chắc chắn sẽ có mủ máu chảy. Vì vậy, chấn thương bàn chân sẽ là vỏ bọc tốt nhất. Dương 12 nói cái này là vớ vẩn. Bởi vì cả ba chúng tôi đều bị thương ở chân. Nếu thật sự là một lần nuôi hai đôi, âm khí sẽ lan lên trên chân, thậm chí là vị trí cao hơn. Muốn che giấu thì phải mất chút thời gian. Câu nói này khiến tôi chú ý. Nhưng lần này, điểm chú ý của tôi lại đặt lên người Miểu Miểu. Hôm nay khi trời vừa tối, tôi vừa giúp cậu ấy giặt quần, có vết máu trên đó. Miểu Miểu còn than phiền với tôi rằng trời mưa suốt đêm, chân bị hỏng rồi lại đến kỳ sinh lý. Lúc đó tôi không nghiêm túc. Giờ thì muốn, bạn thân chúng tôi đã ở bên nhau trong một thời gian dài. Thời kỳ sinh lý luôn cách nhau không xa. Nhưng Miểu Miểu lần này lại đến trước gần một tuần. Dương 12 gặp tôi nửa ngày không có động tính, lại gửi thêm vài tin nhắn nữa. Lúc tôi mới bắt đầu hỏi, bạn có chắc là ngày đầu tiên giày xuất hiện không? Bạn không trả lời tôi. Nghĩ đi, nếu đã qua 24 giờ, giày âm bộ truyền bệnh thành công, thần tiên khó cứu. Tôi cẩn thận nhớ lại tất cả các chi tiết từ tai nạn xe hơi đến nhập viện. Lúc đó tôi không có gì trong tay. Viên Viên cầm một cái túi, Miểu Miểu cầm trên tay một cái hộp, kích thước tương tự như hộp giày. Nếu bên trong hộp giày là giày âm bộ, vậy là hơn 24 giờ rồi. Tâm trạng tôi có chút nặng nề, đánh chữ trong nhóm. Tôi muốn hỏi, nếu chỉ là mang theo bao bì bên ngoài có vấn đề gì không? Mắt thấy là 12 giờ, tôi không thể chờ đợi để gửi một cái khác. Chúng ta ở rất gần, nếu bạn thuận tiện đi lại, chúng ta gặp nhau ở cầu thang phía đông nhé. Nói chuyện trực tiếp còn tốt hơn ở đây. Thông tin gửi đi xong, Dương 12 luôn trả lời nhanh, nhưng đột nhiên không có động tính. Tôi chờ như con kiến trong nồi lẩu. Đang đi thăm Dương 12, cửa phòng bệnh lại bị mở to một tiếng. Đổi thuốc. Một y tá bước vào.
kiểm tra nhãn hiệu trên giường của ba chúng tôi, kiểm tra nhãn và đổi thuốc xong, liền quay người đi. Khi cô ấy lật nhãn hiệu của tôi thấy tay cô ấy ở ngón tay cái có quấn băng gâu, rất giống bàn tay lấy hộp giày. Khi cô ấy bước ra khỏi cửa, tôi cũng theo ra ngoài. Xin chào, xin vui lòng hỏi, đôi giày tôi vừa đặt trên bàn, cô thấy không? Cô y tá quay lại nhìn tôi. Tôi vừa đến từ trạm y tá, không thấy giày gì cả. Tôi nhìn bảng tên trên ngực cô ấy, y tá trưởng Thái Thanh. Vậy em còn muốn hỏi nữa, vụ tai nạn xe hơi sáng nay chị cũng tham gia cứu hộ phải không? Phải. Hôm nay là chị thay ca, đi theo xe cứu thương. Em có gì không khỏe không? Tất nhiên là không, cảm ơn chị đã điều trị kịp thời, giúp chúng em thoát khỏi nguy hiểm. Nhưng trên xe có một cái hộp, bên trong là tài liệu ôn tập kỳ thi tuyển sinh đại học. Chúng em là học sinh trung học năm nay, muốn tìm về tiếp tục ôn tập bài tập. Nên tìm ở đâu? Y tá trưởng thở dài, bạn học. Mọi thứ đều bị cảnh sát lấy đi. Em vẫn nên đi hỏi cảnh sát phụ trách vụ tai nạn này. Được rồi. Cảm ơn chị, cuối cùng phiền chị một chút. Bệnh nhân giường 12, chị biết không? Anh ấy tìm em mượn một quyển sách, đến bây giờ vẫn chưa trả lại cho em. Em biết anh ấy vẫn chưa ngủ, chị có thể giúp em gọi anh ấy ra trả lại không? Em đang vội. Dù sao thì đại học cũng sắp đến rồi. Y tá trưởng cau mày, em nói giường nào? Giường 12. Tốt hơn em nên về nghỉ ngơi sớm đi. 12 giường thì không có bệnh nhân. Y tá trưởng quay đi. Tôi ngây người ở đó. Giường 12 trống. Vậy ai là người đang nói chuyện với tôi? Tôi quay lại phòng bệnh, mở điện thoại. Nhóm bệnh nhân lại náo nhiệt. Có ai trong số phòng các bạn có giường trống không? Tôi muốn ở nhờ một đêm. Nửa đêm thức dậy nhìn điện thoại, tôi thực sự muốn khóc. Bạn là giường 11. Có phải là ở cùng phòng với đại tiên giường 12 không? Giường 10 hôm nay xuất viện, chưa có bệnh nhân. Vị trí giường số 12, ngay cả giường cũng không có. Chỉ một biển số dán trên tường. Tôi nghe nói, những nơi không có giường trong phòng bệnh viện thông thường hầu hết có vấn đề gì khó giải thích. Tôi biết, em họ tôi làm y tá ở bệnh viện, có một chỗ trống trong phòng bệnh của họ. Không có giường, không có chuông gọi. Nhưng đến nửa đêm, tiếng chuông gọi của chiếc giường trống này vang lên. Y tá của họ không ngạc nhiên. Vãi trưởng, các bạn nghĩ cho cảm nhận của chúng tôi đi. Tôi chỉ bị gãy xương thôi, tôi không muốn mất mạng. Đừng tự mình dạ mình sợ. Có thể nào chiếc giường 12 này là một kẻ nói dối không? Tôi biết giường này trống, cố ý thay thế ở trong nhóm lừa đảo. Dù sao thì tôi cũng không thể ở lại thêm được nữa. Tôi sẽ đi tìm y tá, không chuyển phòng cho tôi. Tôi thả xuất viện ngay bây giờ. Hai bạn ơi, giường 12 này hoặc là kẻ nói dối, hoặc không phải người, cậu phải cẩn thận đấy. Trong nhóm vẫn đang bàn tán xôn xao. Lúc này, điện thoại của tôi có một yêu cầu kết bạn. Trên ghi chú viết tôi là giường 12. Tin tôi đi, thêm tôi đi. Tôi đã thông qua đơn kết bạn của anh ấy. Tôi muốn tin anh. Nhưng giường 12 trống không. Bạn là người không tồn tại. Giường 12 có vẻ rất vội, không có thời gian giải thích. Trước tiên bạn đi kiểm tra xem đôi giày này có nhận chủ không. Nếu nhận chủ, sau 12 giờ thật sự không kịp rồi. Mặc dù danh tính của giường 12 rất đáng ngờ, nhưng bây giờ tôi không còn ai để tin nữa. Tôi trả lời anh ấy làm thế nào để xác nhận. Giường 12 gửi một hình ảnh. Đây là hoa bỉ ngạn, còn gọi là hoa bờ bên kia, là hoa mọc trên đường Hoàng Tuyền. Nếu nhận chủ trên đôi giày, chắc chắn sẽ xuất hiện hình hoa này. Tôi lập tức dùng điện thoại chiếu sáng, kiểm tra đôi giày vải đỏ đó. Nhưng trên giày vải đỏ không có gì cả. Tôi yên tâm một chút. Nhưng mà mẫu này sao lại quen thuộc như vậy? Hình như tôi vừa nhìn thấy nó ở đâu đó. Tôi dùng điện thoại quét giày. Đột nhiên quét đến chỗ đôi giày thể thao của Miểu Miểu, giày trắng bên cạnh. Vừa vặn có hoa giống hệt mẫu gửi từ giường 12. Tôi chụp ảnh đôi giày gửi cho giường 12. Giày vải không có, giày thể thao này có một cái. Và tôi vừa chạm vào nó. Giường 12 gửi đến vẻ mặt hoảng sợ. Chết tiệt, tất cả chúng ta đều bị chơi đều rồi. Bộ não của tôi ngừng hoạt động trong một thời gian ngắn. Sau đó hiểu được ý nghĩa của 12 giường. Nói cách khác, đôi giày vải đỏ trông kỳ lạ thực sự là một vỏ bọc. Giày âm bộ thực sự là đôi giày thể thao dưới giường của Miểu Miểu. Chẳng lẽ là Miểu Miểu muốn hại tôi? Nhưng Miểu Miểu và tôi luôn ngồi cùng bàn. Tình cảm của chúng tôi đến mức hận là không được mặc chung quần đi học. Tôi đang tập trung suy nghĩ. Đột nhiên rèm cửa được kéo ra. Miểu Miểu ở trên giường nhìn tôi, không thể tin được. Sao cậu vẫn chưa ngủ? Cậu ấy lại thấy tôi đang dùng điện thoại chiếu mấy đôi giày trên mặt đất. Cậu muốn ra ngoài à? Tôi ổn định lại tinh thần. Không có, nửa đêm không ngủ được.
Nghĩ rằng cậu và Viên Viên bị thương ở chân, tớ thấy giày một thời gian không dùng nữa, cho nên chuẩn bị cất đi. Mắt Miểu Miểu đảo về phía đôi giày trên mặt đất. Sao đôi giày này lại lấy ra rồi? Miểu Miểu chỉ vào. Đó là đôi giày thể thao có hoa văn. Đôi giày này có gì lạ không? Giày của tớ bị bẩn và rách sau vụ tai nạn, trực tiếp vứt cái này đi. Đây là quà sinh nhật mà Viêm tặng tớ, nhưng mà cứ để trong hộp giày, sao lấy ra được? Thì ra đây là ngày xảy ra tai nạn. Bên trong hộp giày mà Miểu Miểu đang cầm là đôi này, nhưng tôi tận mắt thấy có người lấy đi rồi. Sao lại quay lại đây? Vì vậy, nếu giày thể thao là giày âm bộ, chuyện này không thể không liên quan đến Viêm Viêm rồi. Không biết cái này, chủ rốt cuộc là Miểu hay là tôi? Đang nghĩ, rèm cửa bên kia giường đã mở ra. Ôi, sao hai người không gọi tớ tham gia bữa tiệc trà nửa đêm? Tôi nhận cơ hội để tìm hiểu nguồn gốc của đôi giày, cho nên biểu thị mình cũng rất thích đôi giày này. Muốn hỏi cậu ấy chỗ mua. Thật đấy, có quà của Miêu Miêu làm sao có thể không có của cậu? Đừng cướp, ba chúng ta một người một đôi. Đây là giày bạn thân. Nó ở trong tủ đầu giường của tớ. Tôi đến trước tủ để kiểm tra. Quả nhiên bên trong còn có 2 hộp giày. Nhưng tay tôi mở hộp giày lại do dự. Đây có thể là một cái bẫy khác không? Này, cậu nghĩ gì thế? Viêm Viêm, đôi giày cậu đưa cho tớ cũng có bông hoa trên đó sao? Viêm Viêm dường như không có chút nào biểu hiện do dự, ngược lại kiên định gật đầu. Tất nhiên, đây là do tớ tự tay vẽ lên. Tớ nói với cậu nhé, đây gọi là hoa bỉ ngạn, chúc cả ba chúng ta vượt bờ thành công. Tôi hơi không hiểu. Lên bờ này có thể tùy tiện lên sao? Đây là bờ sông Vong xuyên dưới cầu Nại Hà, chỉ có người chết mới đi trên bờ Hoàng Tuyền.